Wow, để xem hôm nay chúng mình có bộ đồ chơi gì nào. Đây là một bộ đồ chơi đoàn tàu con chim, có hình con chim rất nổi tiếng. Đây chính là con chim Angry Bird. Chúng mình vẫn hay chơi trò chơi bắn con chim đấy. Bây giờ mình sẽ mở ra xem nào. Wow, bộ đồ chơi có rất là nhiều thứ. Cây cối đoàn tàu này. Và đây là những chiếc đường ray. Đây là 3 chú chim của chúng ta. Chú chim này có màu gì nhỉ các bạn? Đây là màu vàng. Chú chim này là màu gì? Chú chim này màu đỏ. Có 4 bánh xe nữa này, màu xanh nhìn rất đẹp mắt. Còn chú chim này, à phải rồi, đây là màu xanh lá cây. Còn đây là đầu tàu của chúng ta. Tí nữa mình sẽ lắp vào để cho đoàn tàu cùng chạy nhá. Được rồi, giờ mình sẽ lắp đường ray vào nhá và chạy nào. Được rồi, đoàn tàu của chúng mình đã được lắp xong. Và giờ mình sẽ lắp pin vào cái đầu tàu này nhá. Rất là chắc chắn. Ở đây mình sẽ lắp vào đây là 2 quả pin này. 1 quả, 2 quả. Vậy là xong. Ấn vào nhá. Được rồi, giờ đã tới lúc đoàn tàu chúng ta khởi hành nào. Đặt lên đường ray này. Chú chim của chúng ta vào vị trí đi. Một chú này, 2 chú vào vị trí rồi. Chú chim màu đỏ vào đây. Giờ cùng chạy nhá. Rất là tuyệt vời phải không các bạn? Như vậy đoàn tàu chúng ta đã được khởi hành và 3 chú chim đã trở về nơi quy định rồi. Tạm biệt các bé nhá.